Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ công thức cách làm sốt XO, là một món sốt rất là nổi tiếng của người Hồng Kông. Cách làm sốt thì không quá khó, nhưng mà nguyên liệu để làm nên cái loại sốt này thì rất là đặc biệt và toàn là những cái nguyên liệu hảo hạng. Làm sao cho sốt thật là thơm và có mùi đặc trưng thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món sốt XO với Diễm nha. Nguyên liệu đầu tiên để làm sốt XO là sò điệp, và phải là sò điệp khô nha. Sò điệp mình lựa cái loại càng ngon thì cái sốt sẽ càng ngon. Công thức này mình cần 100g. Mình cho nước ngập cái sò điệp và mình ngâm trong vòng 20 phút để sò điệp nó mềm nha. Sau 20 phút thì mình cầm lên nè, mình bóp, sò điệp nó phải tơi ra như vậy nè, thì nó đã ngâm nước đủ đó. Lúc này mình sẽ mang sò điệp này mình đi hấp. Diễm cho vào trong một cái dĩa và nó có cái thành cao chút nè. Và bây giờ mình dùng tay mình bóp cho sò điệp nó tơi ra. Rồi mình mới lấy cái nước ngâm mình cho vào, ngập sò điệp là được ha. Rồi mình bắt một cái nồi nước sôi và bây giờ mình cho cái sửng này lên mình hấp. Thời gian hấp sò điệp là 20 phút, lửa trung bình nha. Hoặc là khi mà mình hấp xong mình phải thấy là sò điệp nó mềm. Nếu mà nó chưa có mềm đủ thì mình phải hấp thêm. Diễm hấp thì chính xác là 20 phút luôn. Lúc mình mở ra nè, đó, mình thấy sò điệp nó đã mềm, cái màu nó nhạt hơn. Nhắc sò điệp ra khỏi bếp thì bây giờ mình để cho sò điệp nó nguội khoảng 5 phút để nó rút lại cái nước vào trong sò điệp. Tại vì cái nước này nó rất là ngọt và ngon. Sau 5 phút thì Diễm sẽ đổ cái sò điệp hấp này ra. Lấy một cái rây đó mình đổ ra, mình chỉ lấy cái sò điệp thôi. Đó, mình thấy sò điệp nè. Bây giờ nó mềm vì vậy mình dùng tay mình tơi ra như vậy để khi mà mình làm sốt nó mới đều. Phần nước này thì mình để dành mình nấu súp hoặc là mình nấu mì mình cho vô rất là ngon, ngọt lắm luôn. Bây giờ mình đi xào sò điệp nha. Bắt một cái chảo lên bếp nè, Diễm cho vào đây 2 muỗng canh dầu ăn. Dầu ăn thì Diễm dùng dầu hoa hướng dương. Rồi mình cho sò điệp vào và mình mới bật bếp lên nha. Và mình xào sò điệp này ở lửa trung bình. Nếu mà những đầu bếp chuyên nghiệp mà làm hoặc là nhà hàng thì sẽ cho sò điệp này vào chiên ngập dầu luôn. Nhưng mà nếu mà mình chiên ngập dầu thì sẽ rất là nổ. Vì vậy mình ở nhà đó mình cứ xào khô như vậy thôi. Mình xào cho tới khi mình thấy sò điệp nó chuyển sang cái màu vàng và nó hơi trong, nó tơi ra như vậy nè. Thời gian thì cũng nhanh nha, mình cứ để lửa trung bình mình xào thôi, chừng 3-4 phút thì mình nhắc khỏi bếp. Mình cho sò điệp ra cái chén để mình lấy cái chảo này mình tiếp tục mình xào những cái nguyên liệu khác. Để ở đây, bây giờ mình đi chuẩn bị cái nguyên liệu thứ hai, đó chính là tôm khô. Tôm khô thì mình cần 100g và mình chọn tôm khô không có to quá mà cũng không nhỏ quá thì mới ngon ha. Diễm cũng cho nước ở nhiệt độ phòng vào và Diễm ngâm tôm khô trong vòng 20 phút để tôm khô nó được mềm hơn. Sau 20 phút thì mình sẽ đổ bỏ cái nước đi. Mình để ở đây khoảng 1-2 phút cho tôm khô nó ráo chút ha. Và bây giờ mình mới xay tôm khô. Nếu mà mình không có máy xay thì mình cứ băm tôm khô ra cũng được luôn nha. Mình xay lưu ý là mình chỉ xay vừa đủ thôi, không có xay chỉ nó tơi ra như là mình làm ruốc hoặc là mình làm tôm cháy. Đó, để Diễm múc lên cho mình xem. Mình thấy tôm khô nó tơi nhưng mà thật ra nó vẫn còn ha. Giống như một con tôm khô mình băm chứ không phải mình xay đâu. Cái sốt này khi mình ăn những cái nguyên liệu mình phải cảm nhận được, như vậy mới ngon. Tiếp tục bắt cái chảo lên bếp Diễm cho vào đây 3 muỗng canh dầu ăn. Rồi mình mới lấy tôm khô mình đã xay đó, mình cho vào. Mình bật bếp lên, mình cũng để lửa trung bình. Và bây giờ mình rim cái tôm khô này. Đảo đều ha. Mình rim như vậy cho tôm khô nó mới thơm. Cho tới khi mà mình thấy tôm khô nó chuyển sang cái màu hơi trong chút và nó khô ráo, mình đảo mình thấy nhẹ tay. Tất cả những cái nguyên liệu để làm cái sốt XO này mình đều phải rim riêng như vậy hết. Và rim khoảng 70%. Đó, khi tôm khô đạt rồi mình cũng cho ra một cái chén.
để ở đây. Bây giờ Diễm đi giới thiệu nguyên liệu thứ ba, đó chính là thịt muối hay còn gọi là Parma ham. Sốt XO mà không có Parma ham thì không thể nào lên mùi được nha. Ở bên Diễm thì Diễm có mua cái loại nó cắt sẵn như vậy, hoặc là mình mua nguyên một cục to mình tự cắt cũng được. Công thức này mình cần 100g. Cái miếng thịt này nó mỏng như vậy, vì vậy Diễm sẽ cắt nó ra làm đôi. Sau đó mình sẽ cắt nhỏ nha. Mình cắt nhỏ từng sợi như vậy, khoảng 2 cho tới 3 mm. Sau khi cắt xong thì mình cũng bắt cái chảo lên bếp và bây giờ mình cũng xào cái Parma ham này. Diễm cho vào đây 1/2 muỗng canh dầu ăn. Mình cho Parma ham vào và mình cũng bật bếp lên lửa trung bình và mình xào cho Parma ham này nó săn lại là được. Khi xào lên như vậy thì mình nghe hơi giống mùi bacon, nhưng mà mình không có thay thế bằng bacon được nha. Đó, xào săn như vậy thì mình nhắc khỏi bếp và mình cũng cho ra một cái chén ha. Và thêm một cái nguyên liệu chính quan trọng cuối cùng, đó chính là cá mặn. Cá mặn này ngon nhất là mình dùng cá chép nha, hay là gọi là mắm cá chép đó. Cái này thì Diễm mua ở Việt Nam, Diễm đem qua thôi. Cá này mình mua nguyên con, vì vậy bây giờ mình phải lóc cá ra. Diễm sẽ quay sơ cái cách lóc cá cho mình xem ha. Đầu tiên mình cứ cắt cái đầu nè. Cái đầu này mình để dành nha, mình để mình nấu cà ri rất là ngon luôn. Cái đuôi phần này nè mình cũng cắt ra. Còn phần thân cá thì mình sẽ dùng dao dao bén chút, và ngay cái sống lưng của nó nè mình sẽ khứa nhẹ, rồi từ từ mình tách cái phần thịt và phần xương ra. Rất là dễ cứ làm từ từ là làm được. Đó, tách ra xong rồi thì ngay chỗ cái phần da bụng này nó cũng có ít xương đó, Diễm cũng sẽ cắt ra luôn. Như vậy là mình đã phi lê xong được một bên thân cá, bên kia mình cũng làm y như vậy ha. Cái này thì mình để mình làm sốt XO, mình làm cơm chiên cá mặn rất là nhiều món luôn. Đây là con cá mà Diễm đã chia ra xong nè, đầu và đuôi nè, hai cái phần phi lê đầy thịt nè và cái phần xương. Sẽ có nhiều món Diễm chia sẻ trong những video tiếp theo nha. Công thức để làm sốt XO này thì mình cần 50g cá mặn. Và bây giờ mình cắt cá này ra hạt lựu nha, để mình mang mình cũng đi xào lên luôn. 4 cái nguyên liệu mà Diễm vừa giới thiệu để làm cái sốt XO này là mình cần phải có nha. Tại vì nếu không có thì nó sẽ không lên được cái mùi đặc trưng. Đó, mình cắt nhỏ như vậy ha. Rồi bây giờ mình cũng bắt chảo lên bếp, rồi mình cho vào 1 muỗng canh dầu ăn. Và đối với lại mắm cá chép này thì mình phải bật cho dầu nó nóng nha, rồi mình mới cho mắm vào mình xào. Đó, Diễm thấy cái đầu đũa nè, bắt đầu nó sôi bọt lên như vậy thì mới cho cá vào ha. Tại vì nếu mà mình xào lúc mà dầu nguội cá nó sẽ rất là tanh. Đó, khi dầu nóng đủ rồi thì mình cho cá mình đã cắt hạt lựu vào. Và mình để lửa trung bình ha, mình đảo thiệt là đều. Cá này là một dạng cá muối, nhưng mà thật ra mình gọi bằng mắm cũng được, tại vì cái thịt nó rất là mềm. Vậy khi mà thịt nó mềm mình nấu chín nó sẽ tơi, nó bở ra như vậy. Lúc này nó sẽ hơi văng chút nha. Đó, mình xào cho tới khi mình thấy nó tơi và nó mềm như vậy thì mình nhắc khỏi bếp. Bây giờ mình đi chuẩn bị thêm 3 cái nguyên liệu phụ kèm theo. Cũng dùng cái chảo này, mình cho vào đây 2 muỗng canh dầu ăn. Rồi Diễm có 50g hành tím mình băm nhỏ ha, mình cho vào và bây giờ mình sẽ phi cái hành tím này cho nó vừa vàng thơm. Mình giữ lửa trung bình ha, mình phi mình thấy hành nó vàng được khoảng 70% là được. Để như vậy chút xíu nữa mình cho chung tất cả những cái nguyên liệu vào, mình xào lại một lần nữa ha. Đó, khi mà Diễm thấy vừa vàng như vậy là mình nhắc khỏi bếp, mình đổ liền ra một cái chén nha. Rồi tiếp tục mình cho thêm vào chảo 2 muỗng canh dầu ăn để bây giờ mình đi phi cái tỏi. Tỏi thì mình cũng cần 50g và mình cũng băm nhỏ. Mình cũng giữ lửa trung bình ha, và mình phi cho tỏi này nó vừa vàng thôi, cũng 70%. Hành tỏi mình phải phi riêng như vậy, tại hai cái loại nó cái chịu nhiệt khác nhau, và không phi thì khi mình giữ sốt nó không có được lâu, tỏi và hành nó dễ bị lên men làm sốt nó có bọt đó. Đó, vừa vàng như vậy thì Diễm nhắc khỏi bếp và mình nhìn ở đây ha. Đó, cái này là hành nè và cái này là tỏi, màu như vậy thì rất là vừa vặn luôn. Và một nguyên liệu cuối cùng đó chính là ớt bột, mình cần 10g. Tùy mình thích cay nhiều hay ít, Diễm không thích ăn cay nhiều, vì vậy Diễm dùng ớt bột Hàn Quốc nha.
Mình cho vào 1 muỗng canh nước và mình khuấy cho nước nó thấm vào trong ớt. Ớt nó mềm ra. 1 muỗng canh là đủ nha. Mình vừa khuấy mình thấy hơi khô, mình khuấy đều là mình sẽ thấy là ớt nó thấm nước hết. Bắt một cái chảo lên bếp nè. Bây giờ Diễm cho vào đây 5 muỗng canh dầu ăn. Mình sẽ đi xào cái sốt XO này. Bật lửa lên và mình để lửa trung bình nha. Mình làm cho dầu nó nóng. Đó, Diễm khuấy đều. Và Diễm thấy khi mà đầu đũa bắt đầu nó sôi lên như vậy. Cũng đừng có nóng quá nha. Vừa nóng là được. Thì mình lấy ớt đó mình cho vào. Mình giữ lửa trung bình và mình xào ớt này khoảng 1 phút. Cho ớt nó thơm và bắt đầu cái màu của dầu bắt đầu nó ra cái màu vàng đẹp. Vàng cam chút nè. Đảo thiệt là đều ha. Đừng có xào lâu quá nha. Thì lúc này mình mới lấy tôm khô đó mình cho vào. Mình đảo lên nha, tránh cho ớt bên dưới nó bị cháy đó. Mình cũng giữ lửa trung bình. Sau khi đảo đều rồi thì Diễm nêm vào đây 1 gram muối và 10 gram bột ngọt. Cái lượng muối Diễm có lưu ý là tùy vào cái độ mặn của những cái nguyên liệu mình dùng đó. Vì vậy mình cứ nêm 1 gram muối trước đi. Rồi sau khi xong mình nếm thử, nếu mà lạc thì mình nêm thêm. Nhưng mà cái sốt này thật ra là nó phải đậm đà ha. Tại mình là mình ăn kèm chứ không phải là mình ăn không cái sốt này. Trộn lên cho đều. Rồi Diễm mới lấy hành nè, tỏi hồi nãy mình phi đó mình cho vào. Sau khi cho hành tỏi vào thì mình cũng đảo đều ha. Mình đảo cho tỏi hành nè, tôm khô, ớt đều với nhau. Rồi mình mới lấy sò điệp đó mình cho vào. Rồi mình cũng trộn lên nha. Mình có thể cho vào cùng một lúc cũng được. Nhưng mà Diễm thấy mình cứ cho từ từ mình trộn đều. Để tránh cho nó bị cháy đó. Cháy thì nó sẽ ra cái vị đắng không có ngon. Trộn đều rồi thì mình mới cho parmesan đã xào vào luôn. Đó, Diễm đảo lên cho thật là đều nha. Mình giữ lửa trung bình ha. Khi mà mình thấy đều rồi thì lúc này mình xem cái sốt thật ra nó rất là khô. Vì vậy mình phải cho dầu vào làm sao mà cái dầu nó phải ngập sốt nha. Cái sốt XO này thì dùng dầu rất là nhiều. Mình cho khoảng từ 200 tới 300 ml dầu. Diễm cho 200 ml trước. Nếu mà Diễm thấy chưa đủ thì Diễm cho thêm. Đó, mình xem ở đây ha, nó phải ngập như vậy nè. Mình đợi dầu sôi trở lại thì mình lấy cá mặn đó mình cho vào. Cá mặn mình sẽ cho vào cuối cùng. Đảo cho thật là đều. Và mình giữ lửa trung bình. Và bây giờ mình sẽ rim cái sốt này nha. Thời gian thì khoảng 3 cho tới 4 phút. Đó, mình xem cái dầu nó phải ngập và nó sôi như vậy ha. Hoặc nhiều hơn chút xíu cũng được. Nhẹ nhàng mình đảo đều cho sốt nó được chín đều và những cái nguyên liệu nó hòa quyện với nhau, tạo nên một cái mùi thơm rất là đặc trưng cho cái món sốt XO này. Cái màu bắt đầu nó lên rất là đẹp rồi. Đó, sau khoảng 3 phút thì Diễm nhắc khỏi bếp nè. Mình lấy liền khoảng 2 cho tới 3 muỗng canh dầu ăn đó mình cho vào để mình ngắt cái nhiệt. Trộn lên cho đều ha. Vậy là mình đã làm xong cái sốt XO này. Thật ra làm rất là đơn giản luôn, nhưng mà mình cần có công thức và cách làm thật là chuẩn thì mới cho ra được cái sốt XO nó ngon. Khi mà mình để nguội thì những cái nguyên liệu này nó sẽ hút dầu. Vì vậy lúc mà mình múc lên có thể mình thấy khô, hoặc là mình cho vô hũ mà nó khô đó thì mình cho thêm dầu vào. Lúc nào thì cái sốt nó cũng phải được ngập dầu. Sốt này thì mình thường ăn kèm với cơm nè, xôi, các món hấp điểm sắm, và xào mì, xào cơm, bánh ướt, xào bánh củ cải, xào sò điệp và tôm, nhiều loại hải sản rất là ngon luôn. Sốt khi nguội thì mình cứ cho vào trong hũ, mình đậy kín lại và mình bảo quản ở nhiệt độ phòng thôi. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm sốt XO thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn của là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.